Báo Nhật đưa tin, thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ tử vong do Covid-19 cao nhất Đông Nam Á. Ông Biden và ông Tập thảo luận về nguồn gốc Covid-19. Lòng dũng cảm phi thường của nữ tiếp viên trên máy bay bị cướp ngày 11 tháng 9. Kinh hoàng và kỳ diệu, câu chuyện của người bị chôn sống dưới tòa tháp trong ngày 11 tháng 9. Tổng thống Putin gục đầu trước linh cữu bạn. Ánh sáng lạ liên tục xuất hiện sau động đất Mexico, rộ tin đồn tận thế. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Hãng tin Nhật Bản Asia Nikkei sáng ngày 11 tháng 9 vừa đăng tải bài viết với tựa đề Thành phố Hồ Chí Minh có tỷ lệ tử vong do Covid-19 cao nhất trong khu vực. Các tác giả ở Thành phố Hồ Chí Minh và Tokyo đồng thực hiện bài viết cho rằng trung tâm kinh tế lớn nhất của Việt Nam có tỷ lệ tử vong do Covid-19 là 4,95%, cao hơn hẳn mức trung bình toàn quốc và so với các thành phố khác ở Đông Nam Á. Theo dữ liệu của Asia Nikkei, tỷ lệ tử vong do Covid-19 trong ngắn hạn của Việt Nam hiện là 4,95%, ghi nhận đến ngày thứ Tư ngày 8 tháng 9, cao hơn mức trung bình toàn quốc là 2,6%. Tỷ lệ này được tính bằng công thức lấy số ca tử vong do Covid-19 trung bình 7 ngày, chia cho số ca nhiễm trung bình 7 ngày. So sánh với khu vực Đông Nam Á, tỷ lệ tử vong do Covid-19 ngắn hạn ở Campuchia là 2,38%, ở Thái Lan là 1,34%. Mặc dù đất nước chùa vàng cũng đang chống chọi với đợt dịch tồi tệ nhất với khoảng 15.000 ca nhiễm mới mỗi ngày. Tính đến hôm thứ Sáu, Thành phố Hồ Chí Minh báo cáo tổng cộng 11.472 ca tử vong kể từ khi dịch bùng phát, chiếm phần lớn trong số 14.745 ca tử vong trên toàn quốc. Từ khi dịch tái bùng phát từ tháng 4 đến nay, số ca tử vong ở Thành phố Hồ Chí Minh chiếm khoảng 78% trường hợp trên cả nước. Tuy nhiên, tình hình ở Thành phố Hồ Chí Minh đang có chiều hướng tích cực. Thành phố báo cáo 7.539 ca nhiễm mới vào hôm thứ Sáu, trong số 13.306 ca trên cả nước. Báo cáo của Tổ chức Y tế Thế giới WHO sắp công bố chính thức vào ngày mai có đoạn viết rằng Thành phố Hồ Chí Minh vẫn là tâm dịch của Việt Nam, chiếm xấp xỉ 48,3% ca nhiễm toàn quốc. Số ca nhiễm hàng ngày tăng 21,3% so với tuần trước. Tuần này, trung bình mỗi ngày, thành phố ghi nhận 5.746 ca nhiễm mới, chủ yếu bệnh nhân mắc biến chủng Delta. Trong khi đó, ông Tuấn Nguyễn, chuyên gia tại Viện Nghiên cứu Y tế và Sức khỏe Quốc gia Úc nói với báo Nikkei rằng chỉ có 5% quốc gia và khu vực trên thế giới chứng kiến tỷ lệ tử vong cao như ở Thành phố Hồ Chí Minh, hệ thống bệnh viện quá tải. Mặc dù chương trình tiêm chủng của thành phố đã tăng tốc từ ngày 21 tháng 6, nhưng phải chờ đợi một thời gian thì mới nhìn thấy tác dụng của việc tiêm ngừa vaccine, theo ông Tuấn nhận định. Nhà Trắng cho biết, Tổng thống Joe Biden đã thảo luận về vấn đề điều tra nguồn gốc đại dịch Covid-19 trong cuộc điện đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào hôm thứ Năm ngày 9 tháng 9. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận nhiều vấn đề quan trọng và tìm hiểu về nguồn gốc Covid-19 luôn là mối bận tâm lớn nhất của chính quyền Mỹ. Vấn đề này đã được nhắc đến, nhưng chúng tôi sẽ không đi vào chi tiết. Tổng thống Biden hồi tháng trước thề sẽ gây áp lực buộc Trung Quốc hợp tác điều tra về Covid-19. Dịch bệnh đã cướp đi sinh mạng của 4,8 triệu người trên toàn thế giới. Cộng đồng tình báo Mỹ cho biết họ không thể rõ liệu virus có bắt nguồn từ phòng thí nghiệm Vũ Hán hay không vì thiếu đi sự hợp tác của Bắc Kinh. Nước Mỹ hôm nay kỷ niệm tròn 20 năm sự kiện tấn công rúng động ngày 11 tháng 9 năm 2001. Vào lúc 8 giờ 20 sáng ngày định mệnh ấy, cô Betty Ann Ong nói bằng giọng thấp từ chuyến bay số 11 của hãng American Airlines. Bình tĩnh và ngắn gọn, cô thông báo cho nhân viên trên mặt đất. Buồng lái không trả lời, ai đó đã bị đâm trong khoang thương gia. Tôi nghĩ là có cả hơi cay và tôi nghĩ rằng chúng tôi đã bị cướp máy bay. Betty, 45 tuổi, đã yêu cầu làm thêm giờ trên chuyến bay số 11 khởi hành từ Boston đến Los Angeles để cô có thể cùng chị gái là Kathy đi du lịch đến Hawaii. Tuy nhiên, 11 phút sau khi cất cánh, những kẻ thông tặc tàn bạo đã quay đầu phi cơ và hướng về thành phố New York. Nhờ vào nữ tiếp viên Betty bí mật cảnh báo, cả thế giới biết được những kẻ cực đoan đã gây thương tích nghiêm trọng cho 2 tiếp viên hàng không, sát hại một hành khách và cướp quyền kiểm soát máy bay. Nhiều khả năng chúng đã sát hại 2 phi công. Cũng nhờ nữ tiếp viên dũng cảm, thế giới biết được hơi cay đã xuất hiện trên chuyến bay dù bị cấm và các hành khách đã trốn về một góc khi máy bay đột ngột rẽ về hướng New York. Giới chức nhanh chóng xác định danh tính 5 kẻ cướp máy bay bởi vì cô Betty và một đồng nghiệp khác đã thông báo số ghế máy bay của chúng. Lời cuối cùng của Betty chính là hãy cầu nguyện cho chúng tôi, cầu nguyện cho chúng tôi. Sau đó, chuyến bay số hiệu 11 đâm thẳng vào tháp Bắc Trung tâm Thương mại Thế giới vào lúc 8 giờ 46 sáng. 20 năm sau, nước Mỹ vẫn nhớ về 25 tiếp viên hàng không bị sát hại trong ngày 11 tháng 9. Trước phút lâm chung, họ đã chứng minh lòng dũng cảm phi thường. Thế nhưng sự đóng góp to lớn của Betty, một người Mỹ gốc Hoa, lại càng trở nên rực rỡ và cay đắng hơn
giữa lúc làn sóng thù ghét người gốc Á đang tăng lên tại Mỹ hiện nay. Cũng vào ngày 11 tháng 9 năm 2001 ở New York, có một người đàn ông dù từng bị chôn sống bên dưới đống đổ nát của tòa Trung tâm Thương mại Thế giới, thế nhưng đã sống sót kỳ diệu. Ông Tom Canavan nhớ lại, ông đang ở tầng 47 tháp Bắc để tham dự một hội nghị thì chiếc máy bay số hiệu 11 của hãng American Airlines đã bị không tặc điều khiển đâm thẳng vào tòa nhà vào lúc 8 giờ 46 sáng. Đột nhiên xuất hiện tiếng ồn rất lớn và tiếng nổ. Chúng tôi lảo đảo vài bước về bên trái, vài bước về bên phải, khoảng 3 lần như vậy. Sau đó chính tòa nhà cũng oằn mình nghiêng ngã, theo nhân chứng kể lại. Tiếp đó, ông Canavan và các đồng nghiệp từ công ty môi giới First Union bắt đầu thận trọng đi xuống cầu thang an toàn, đi ngang qua cảnh sát, lính cứu hỏa và nhân viên cứu hộ. Những người đang dũng cảm tiến lên trên để chữa trị cho nạn nhân sống sót. Giữa lúc cuộc thoát hiểm đang diễn ra, chiếc máy bay thứ hai đã đâm vào tòa tháp Nam. Ông Canavan kể rằng, ông và 4 đồng nghiệp đến được tầng hầm tòa nhà thương mại thế giới, nơi vốn có nhiều cửa hàng chen chúc. Đó cũng là lúc tòa tháp Nam sụp xuống và chưa đầy 30 phút sau, tòa tháp Bắc cũng chịu chung số phận nghiệt ngã. Tôi nhớ những tiếng thét kinh khủng của mọi người trước mặt mình, hoặc là do họ cố gắng thét lên trong khi đang chạy tìm lối thoát. Tôi không biết liệu tiếng thét có thoát ra từ cổ họng của mình hay không. Tôi chỉ cảm thấy những áp lực rất lớn và nhận ra tôi đã bị đè bẹp như một loài côn trùng nhỏ bé, tất cả chìm trong bóng tối. Những ý nghĩ cuối cùng của ông Canavan là sinh nhật 3 tuổi sắp tới của con trai và có lẽ ông sẽ không bao giờ gặp mặt con gái sắp chào đời. Nhưng ít lâu sau, ông cảm nhận được cát bụi trong miệng mình và ngửi thấy mùi khói dày đặc. Đó là lúc ông Canavan nói với chính mình, được rồi, tôi đã sống sót. Ông Canavan cho biết đã được một người đàn ông không rõ danh tính cứu mạng khi một mảng bê tông suýt rớt xuống đầu họ. Tuy nhiên, chính mảng tường ấy đã tạo thành một lá chắn kỳ diệu, giúp ngăn chặn các đống đổ nát khác của bê tông cốt thép. Sau đó, họ bắt đầu hành trình đau đớn để bò trường, đào bới và vươn lên từ đống đất đổ nát. Sau khoảng 20 phút, họ nhìn thấy ánh sáng và lấy lại hít thở một chút không khí đã loãng mùi khói. Tôi cuộn mình trong cái lỗ, tôi bị xây xát từ đầu đến chân, tôi đã đau đớn và sau đó chẳng còn cảm giác gì nữa. Nếu chỉ ở dưới thêm lòng đất vài phút nữa thôi, ông Canavan chắc chắn sẽ thiệt mạng vào lúc 10 giờ 28, tòa tháp Bắc hoàn toàn sụp đổ. Hầu hết đồng nghiệp của ông Canavan thoát chết trong gang tấc, nhưng 4 người đã qua đời. Ông Canavan nói rằng, ngày 11 tháng 9 đã trở thành một phần di sản của mình. Tôi là một phần của sự kiện 11 tháng 9 và nó cũng là một phần trong tôi. Nó không bao giờ biến mất. Mọi người đã nhiều lần vỗ về, hãy vượt qua mà tiếp tục sống. Nhưng sự kiện ấy không phải là chuyện mà bạn có thể vượt qua. Thị trưởng New York ông Bill de Blasio cho biết, thành phố không đối diện bất kỳ đe dọa lớn và cụ thể nào ở thời điểm hiện tại. Thị trưởng phát biểu vào thứ Sáu, tức một ngày trước kỷ niệm tròn 20 năm vụ tấn công 11 tháng 9. Thống đốc bang New York bà Kathy Hochul cho biết tại buổi họp báo bên ngoài trụ sở cảnh sát thành phố New York rằng, chúng tôi sẽ điều động mọi nguồn lực để bảo vệ thành phố. Mọi người sẽ nhìn thấy một chút tình trạng giống như thiết quân luật. Nhưng việc này là nhằm răn đe, bất kỳ ai muốn gây hấn với New York đều phải lãnh hậu quả. Hiện cảnh sát có vũ trang đang tuần hành ở Viện Bảo tàng và tưởng niệm sự kiện 11 tháng 9, với cảnh khuyển dò phá bom mìn cũng có mặt. Hướng tới kỷ niệm 20 năm sự kiện thảm khốc ngày 11 tháng 9, Ngoại trưởng Antony Blinken đã bày tỏ niềm thương tiếc với gần 3.000 người thiệt mạng và ông đặt ra nhiều câu hỏi về an ninh của nước Mỹ. Ông Blinken nói vào hôm 10 tháng 9 rằng, chúng ta đã tụ họp lại đây, trước tiên và quan trọng nhất, để tưởng niệm những người đã qua đời trong ngày kinh hoàng ấy. Ngoại trưởng sau đó phát biểu về tầm quan trọng của ngoại giao và đặt ra những câu hỏi nan giải. Liệu chúng ta đã giúp đất nước an toàn hơn, an ninh hơn? Có phải chúng ta đang nâng cao các lợi ích của mình? Có phải chúng ta đang sống đúng với những giá trị của mình? Hay là phải chăng chúng ta đang tập trung quá nhiều vào một vài mối đe dọa và bỏ sót những hiểm họa khác? Chuyển sang những tin tức nóng khác, nhà lãnh đạo cứng rắn của nước Nga, Tổng thống Vladimir Putin vừa có lần hiếm hoi bày tỏ cảm xúc trước công chúng. Theo đó, ông Putin đến viếng tang lễ của người bạn, kiêm Bộ trưởng Tình huống Khẩn cấp Nga, Evgeny Zhinichev vào hôm thứ Sáu ở thủ đô Moscow. Trước linh cữu cấp dưới và cũng là người đồng hành nhiều năm dài, ông Putin không kìm được nỗi xúc động. Tại tang lễ, Tổng thống Putin còn trò chuyện và an ủi nỗi đau của người vợ của Bộ trưởng. Bộ trưởng Zhinichev đã qua đời ở tuổi 55 khi cố gắng cứu mạng người khác trong một cuộc diễn tập ở Bắc Cực vào hôm thứ Tư vừa qua. Tại Afghanistan, Taliban đã thẳng tay trấn áp biểu tình và khiến cho 4 người thiệt mạng. Theo người phát ngôn về nhân quyền của Liên Hợp Quốc cho biết, các báo cáo nói rằng lực lượng Taliban đã dùng súng đạn, roi vọt và gậy ba tông để giải tán đám đông biểu tình. Taliban còn lục soát từng nhà để tìm kiếm những người tham gia phản đối. Ngoài ra, chiến binh Taliban cũng đã bị tố đánh đập nhiều phóng viên. Cuộc biểu tình bùng nổ ngay sau khi Taliban trỗi dậy nắm quyền và thành lập chính phủ tạm thời. Điều đó khiến nhiều người lo sợ tính mạng và sự an toàn của họ bị đe dọa, nhất là đối tượng như phụ nữ và người dân tộc thiểu số. Liên Hiệp Quốc cũng đã lên tiếng kêu gọi, chúng tôi đề nghị Taliban ngừng ngay việc sử dụng vũ lực
và bắt giữ tùy tiện những người biểu tình ôn hòa và giới phóng viên báo chí. Chiến binh Taliban đã xử tử Amrullah Saleh, anh trai cựu phó tổng thống Afghanistan hiện đang đứng về phe kháng chiến ở thung lũng Panjshir. Thông tin do người cháu của ông Saleh tiết lộ vào hôm qua ngày 10 tháng 9. Vài ngày trước đó, Taliban được cho là đã dùng vũ lực thu phục thành công tỉnh Panjshir, thành trì cuối cùng ở Afghanistan. Tuy nhiên, quân kháng chiến quốc gia Afghanistan tuyên bố sẽ tiếp tục chiến đấu chống lại Taliban, mặc cho vùng thung lũng Panjshir đã thất thủ. Về người bị Taliban xử tử, theo Reuters, ông Saleh là cựu giám đốc Tổng cục An ninh Quốc gia, cơ quan tình báo trong chính quyền sụp đổ hồi tháng trước ở Kabul. Như đã đưa tin, ánh sáng xanh bí ẩn đã liên tục xuất hiện trên bầu trời ở thành phố biển Acapulco và thủ đô Mexico City của quốc gia Nam Mỹ, sau khi hai địa phương bị rung chuyển vì động đất mạnh 7 độ vào tối thứ Ba ngày 7 tháng 9. Hiện mạng xã hội Twitter ở Mexico ngập tràn những tin đồn như ánh sáng xanh báo hiệu tận thế. Theo Reuters, loại ánh sáng hiếm gặp thường xuất hiện sau động đất đã nhiều lần bị gán vào ý nghĩa tâm linh. Mặt khác, khoa học chưa nghiên cứu kỹ về nguồn gốc của loại ánh sáng xanh này. Một số giả thiết cho rằng, ánh sáng sau động đất xuất hiện do sự ma sát của đất đá bị xáo trộn dưới lòng đất đã tạo ra tia lửa điện. Trận động đất vừa qua đã gây kinh hoàng ở hai thành phố của Mexico, khiến một người thiệt mạng và nhiều ngôi nhà bị sụp đổ. Tuy nhiên rất may là không có tổn thất quá lớn về người và của. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng, phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBC. Mời quý vị đón xem.